Cái sườn không hay đấy thập cẩm sườn. Có xá xíu rồi ha. Xá xíu. Có thịt bằm. Anh chị các bạn thân mến, bây giờ là khoảng tầm 4 giờ chiều tại Sài Gòn nha. Mình đang có mặt tại địa chỉ là 110 mọi người, Hùng Vương, quận 5 nha. Đó, thì mình tới đây cũng theo có lời giới thiệu của một bạn nữa trên kênh YouTube của mình. Thì quán này cũng khá là nổi tiếng ở quận 5 như ở Sài Gòn đó mọi người. Thì lúc trước á, quán hủ tiếu Cảo Cần này nè, nó nằm ở đối diện của mình đó, ngay chỗ đó đó, cái tấm bảng màu xanh xanh đó. Chỗ đó thì mình có xem thì có Trấn Thành và Harry cũng đã từng ăn ở đó khoảng 2 năm về trước. Và lần đầu tiên thì mình mới tới đây và sẽ trải nghiệm cho mọi người coi ở trong cái tô hủ tiếu này coi như thế nào, giá cả và chất lượng ra sao luôn nha. Mọi người thấy cái xe thì nó nằm ở phía trước nha. Và mình sẽ vào trong cái không gian này rất là rộng rãi và thoải mái. Đặc biệt ở đây thì có thêm bánh bao nữa, nổi tiếng về hủ tiếu và bánh bao mọi người. Ok. Đây là sườn non. Sườn non. Hủ tiếu sườn này là bao nhiêu một phần? Sườn thập cẩm thì ăn đây thì 70, đem về 75. Đặc biệt thì 90. Cái này là nước sốt. Nước sốt nấu mì, còn cái này là nước sốt nấu hủ tiếu. Có hai loại ha. Hai loại, một loại hủ tiếu dai, loại mì dắt. Còn này là chất mỡ đúng không anh? Đúng rồi, chất khô chất. Là tô nào cũng có chất mỡ vậy ha? Đúng rồi. Đây là tôm ha. Còn đây là xá xíu. Thịt bằm. Xá xíu thịt bằm. Là có phần sườn là nó có xá xíu đó không anh? Nếu em lấy tô Mỹ Tho là thập cẩm á, là nó có sườn nè, tôm, xá xíu, thịt bằm. Cái này là nước dùng ha. Đúng rồi, này nước lèo, còn cái này là nước chọc. Có một tàu. Ở đây là mình bán hủ tiếu mà hủ tiếu khô nhiều hay là hủ tiếu nước nhiều ạ? Từ bữa Trấn Thành nó review cái hủ tiếu sườn khô thì bán hủ tiếu khô nhiều hơn hủ tiếu nước. Tại vì khô nó có nước sốt nó đặc biệt hơn. Giờ là mình sẽ làm một phần hủ tiếu sườn khô ha, thập cẩm. Có phần trụng nước riêng luôn. Quán má từ 6 giờ sáng. 6 giờ sáng. Tới mấy giờ thì hết á? 12 giờ rưỡi. 12 giờ đêm. 12 giờ rưỡi đêm đóng cửa. Lấy sườn không hay lấy thập cẩm ăn. Có xá xíu rồi ha. Xá xíu. Có thịt bằm. Quán mình lúc trước là nằm ngay cái mặt tiền đằng kia. Dạ mình dọn về đây lâu chưa anh? 2 năm mấy. Dạ 2 năm rồi. Rồi, đây là xong một phần hủ tiếu khô. Đây là nước lèo. Còn cái nước sốt là anh để trong hủ tiếu sẵn luôn. Nước lèo. Đây là phần thập cẩm nước với thập cẩm khô là giá nó vẫn bằng nhau ha. Dạ 75 ngàn. 70, ăn ở đây 70. Dạ ăn 70 còn mua về là 75. Dạ. Đây là sườn non nè. Dạ. Còn tiếu này là xuất phát từ Mỹ Tho ha. Đúng rồi. Nguồn gốc là Mỹ Tho. Dạ. Nó khác với Nam Giang là nó không có lòng, không có đầu lòng, không có trứng cút gì. Nam Vang thì có đầu lòng một trứng cút. Mỹ Tho này. Không gian ngăn nắp.
không gian nè mọi người. Không gian rất là sạch sẽ thoải mái luôn. Đó, rất là rộng rãi nha. Khói bốc lên rất là hấp. Bốn có gì, 2 nước 2 khô, 2 nước hút xương. Mình thấy ăn tại chỗ đông và mua về cũng nhiều nữa mọi người. Giờ này mua chả mà thấy ta còn có gì không mua ha. Ủa gì vậy chị mình? Lấy 25 thôi con, lấy cô 25 ngàn. Bánh bao là một bên, còn cái xe hủ tiếu một bên này được. Thế nên đây là một cái tòa nhà rất là rộng, có một cô ở phía trước kia bill và tính tiền. Ở đây mình thấy cái phòng mà mua đem về mọi người có bịch rất là dễ thương luôn, hủ tiếu cả cần. Mỗi ngăn là cái nhân nó khác nhau rồi sao anh? Đúng rồi. Dạ. Cái này là thịt heo trứng cút nè em. Dạ, giá sao anh? 27.000 em. 27.000. Con này là heo gà về cút về muối luôn á. Dạ. Cẩm á 36.000. Dạ. Rồi. Còn cái loại là mắc nhất thì cái này là cơm gà nấm lông cô trứng muối 39.000. Rồi, Dạ. cái giá đó quay cái giá tiền Dạ. Còn này là vé 7.000. 7.000 không có nhân ha. Có với nhân hột gà. Dạ, có nhân hột gà. Hột khoai môn luôn. Dạ. Còn này xá xíu thì 13.000. Dạ. Đây lên mở vậy. Đây xá xíu. Xá xíu 13.000. Còn này bánh bao chay. Dạ. Bánh bao chay thì 15.000. Dạ. Cái này là chai ha. Đúng rồi, chai nè. Xá Này xíu. xá xíu. Rồi. Dạ. Còn Mình thấy hai bạn mới ăn xong á. Dạ. Mình biết là mình có thường ăn hủ tiếu ở đây luôn ha. Dạ có. Tới thì mình ăn hủ tiếu khô, hủ tiếu nước ha. Dạ bạn em ăn hủ tiếu khô còn em ăn hủ tiếu nước. Mình thấy là giá cả với chất lượng á thì nó có tương xứng với nhau. Dạ có. Dạ. Dạ hủ tiếu khô thì bạn em nói là có nước sốt nó đặc, nó ngon, nó đặc biệt hơn mấy quán khác. Còn hủ tiếu nước thì cái nước nó đậm hơn. Dạ. Thường là em ăn hủ tiếu nước. Dạ em ăn hủ tiếu nước. Cảm ơn bạn nhiều ha. Dạ. Thường là một tháng mình ăn khoảng mấy lần ở đây ha? Dạ một tuần em ăn khoảng 1 đến 2 lần. Tên Tiến Vi. Dạ. Cảm ơn bạn. Dạ dạ.
Dạ, hủ tiếu khô có nước sốt nên nó đặc biệt hơn ở chỗ quán khác. Với lại tôm khô, hủ tiếu khô nó giòn với nó ngọt hơn. Nước sốt nó làm cho hủ tiếu mình ăn thấy nó ngọt với lại nó đậm đà hơn. Thường thì mình tới đây là mình ăn hủ tiếu khô hay là hủ tiếu nước? Dạ, em toàn ăn khô. Khô thôi. Dạ, một tuần em học xong em cũng ăn 1 đến 2 lần. Mình thấy giá là tô là 70.000 đúng không? Dạ, 70.000. Mình thấy vậy thì nó có phù hợp với chất lượng của mình rồi. Dạ, thấy phù hợp. Cảm ơn bạn nhiều ha. Tên gì? Tuấn Kiệt. Cảm ơn bạn. Mình kêu được 2 tô thử coi như thế nào. 2 tô thì giá là 70.000 mọi người. 70.000 cẩm nha. Rồi đây là nước, còn đây là khô nè. Anh chủ quán nói là cái này thì mọi người ăn nhiều hơn cái khô á. Đó thì sẽ có một cái dĩa rau tươi rói. Đó. Cái khăn lạnh ở đây á 2.000 một cái. Đó, 2.000 một cái khăn lạnh. Hủ tiếu Cao Cần, địa chỉ 110 Hùng Vương, phường 9, quận 5. Số điện thoại luôn nè. Đó, cho anh chị nào các bạn nào có nhu cầu cũng cứ gọi. Một tô là 70.000, thử coi chất lượng như thế nào. Không gian thì rất là thoải mái và sạch sẽ. Trà đá mình kia thì 2.000 một ly. Ở trên bàn mọi người thấy nè, đủ gia vị để mình nêm nếm thêm cho nó phù hợp. Đó, tương ớt. Đũa thì được bọc giấy. Đũa cây, mình thích đũa cây nha. Đũa cây thì nó cái giữ độ bám của hủ tiếu nó tốt hơn. Ok. Để mình thử cái nước lèo. Đây là cái tô nước, tô thập cẩm. Miếng sườn non mọi người. Sườn non, nói sườn non mình thấy thịt nhiều lắm luôn á. Cái miếng thịt này. Đó, mọi người thấy sườn non chưa? Ok nha. Đây là miếng sườn non. Đây là xá xíu. Xá xíu. Đó. Được 2 miếng, 3 miếng xá xíu. Có thịt bằm nữa nè. Tép mỡ. Đó. Có một con tôm. Một con tôm cũng tương đối, nó không phải nhỏ cũng không phải to. Tương đối. Đã lột vỏ sẵn. Có tiêu ở trên rất là thơm. Ở đây còn miếng xá xíu nữa nè mọi người. Hấp dẫn nha. Ở đây nữa nè. Nhiều ghê á. Rất là nhiều thịt luôn. Ở dưới thì có giá dưới nè. Ok. Đây là có hủ khô thì cái sốt trộn đó là sốt khác mọi người. Đây, mọi người thấy cái sốt không? Cái sốt cái màu nè, màu đỏ đỏ nè. Đó, nó cũng về nguyên liệu thành phần thì cũng y chang nhau luôn, không có khác chút nào hết á. Nhưng mà chỉ khác về nước sốt thôi. Thịt bằm xá xíu rồi. Đó, rồi. Một tô 70.000 thì anh chị các bạn mình đánh giá nè, thì tham gia đóng góp ý kiến nha. Còn đây khô thì nó sẽ có một chén nước súp. Đây, nước súp. Hủ tiếu Mỹ Tho. Cái tô thì to, tròn, sạch sẽ mọi người. Cái tô như thế này. Ok. Mọi người nhớ là trộn cho nó đều lên. Cái sốt này cho nó thấm đều sợi hủ tiếu nha. Còn hủ tiếu nước là để mình ăn nhanh không nó nở. Thử một miếng thử coi thế nào vị nó sao. Còn mình trộn vậy là cũng chưa có đều lắm luôn. Nước có nước sốt mọi người, nước chua chua ngọt ngọt, vị rất là dịu nha. Wow, tuyệt vời luôn á. Nên mình đổ qua tiêu khô mình ăn. Cái này mà chỉ cần thêm cho một tí cay một tí nữa thôi là trên cả tuyệt vời luôn. Nó còn thơm nữa. Cái hủ tiếu khô này thì nước sốt thơm, vị chua nhẹ, ngọt, dịu. Ok. Để mình thử cái phần hủ tiếu nước. Đó, cái màu nước đục đục mọi người. Mưa xong á, ăn vô cái nước ấm bụng. Vị ngọt thanh nha. Hủ tiếu nước thì mọi người cho ớt vào cho nó cay. Cùng nhắc ăn cay vô rất là ngon. Mình sẽ chấm với xá xíu mọi người thấy nè, khá mỏng nhưng mà được khá nhiều.
Đây còn tôm. Còn tôm giòn thật sự luôn, cắn một cái gừng có sức. Sườn non. Quán này thì nghe chủ quán nói là có trước năm 1975 nha mọi người, lâu đời. Điểm nhấn của tô này chắc là sườn non này. Mình sẽ chấm cái sườn non này. Đó. Bự quá gấp không nổi luôn. Người thấy được 3 cây sườn non. Ở đây một cây, ở đây một cây. Nó không qua cứng, mình vừa để mình ăn nó cứ sần sực là được. Anh chị nào thích nhai sườn non, sườn đây khá là ngon á, chất lượng nha. Thịt mềm, chắc thịt, nó không quá dai cũng không, nó không quá rụt nha, vừa để mình nhai luôn. Nếu thấy video hay, hữu ích, nhớ đăng ký kênh để mình có thể nhận được nhiều video giá trị hơn, và đừng quên nhấn vào nút cái chuông bên cạnh nút đăng ký. Còn bây giờ thì xin bye bye và hẹn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo. Xin bye bye.